Vài lần thì mình cũng quen, cho nên mỗi lần mà hai bạn đó bắt đầu câu chuyện thì mình cũng coi như đó là tiết học giáo dục giới tính thôi. Hi! Ở video ngày hôm nay mình muốn chia sẻ 4 điều ấn tượng trong văn hóa giao tiếp với sinh viên quốc tế so với sinh viên Việt Nam. Về cách chào hỏi, ở Việt Nam thì ai cũng biết đúng không? Khi gặp mọi người, chúng ta sẽ hỏi đi đâu đó. Một phần chúng ta tò mò thật, và một phần nữa đó là cách chào hỏi thông thuộc. Người được hỏi cũng sẽ đứng lại trả lời thật là mình đang chuẩn bị đi đâu đó. Thường là như thế. Hai người sẽ tiếp tục nói chuyện khoảng 1 đến 2 phút rồi mới tiếp tục công việc của mình. Còn đối với các bạn sinh viên quốc tế, cách mà mọi người chào hỏi những người mình đã quen sẽ là Hi, how are you? Hay là Hi, how are you doing? Hay là what's up? Tất cả những câu đó đều có ý nghĩa là dạo này bạn sao rồi? Cách trả lời mà bạn, người được hỏi, nên trả lời hay là mọi người kỳ vọng bạn sẽ trả lời là I'm good, I'm great, I'm okay, how about you? Vì đó là điều mà mọi người kỳ vọng bạn sẽ trả lời. Cho nên nếu như bạn trả lời nhiều hơn những cái như vậy, họ sẽ trở nên bối rối và không biết phải nói gì với bạn. Thật ra khi mà mình mới qua, khi được hỏi câu how are you, mình cứ nghĩ là họ đang thực sự tò mò hay là thực sự quan tâm là mình như thế nào. Cho nên mình thường dừng lại và trả lời rất là kỹ. Giả sử như lúc đó mình đang buồn thì mình sẽ kêu là mình đang buồn, lúc đó mình đang bận rộn vì một công việc gì đó, mình sẽ trả lời như vậy. Và không ít lần sau khi trả lời xong thì mình nhìn được ánh mắt của mọi người kiểu như sững sờ á, và không hiểu là chuyện gì đang xảy ra hết. Bản chất của cái câu đó là cái câu chào hỏi thôi nha, chứ không phải là câu để thăm dò tình trạng của bạn. Cho nên trong trường hợp mà gặp nhau ngoài đường mà đi ngang qua hỏi như vậy á, tốt nhất chỉ là I'm good, I'm great, rồi hỏi ngược lại và rồi hai người tiếp tục việc của mình thôi. Đừng trả lời thêm bất kỳ điều gì hết, tại vì nhìn buồn cười lắm. Thật ra cho đến bây giờ mình vẫn cảm thấy không quen lắm với cái việc trả lời I'm good, I'm great, how are you, kiểu nghe nó hơi hời hợt, nhưng mà mình phải quen thôi. Từ ngày mà mình không trả lời thật là kỹ nữa thì cảm thấy mọi thứ ổn hơn mà không ai nhìn mình bằng một cách kỳ quặc nữa. Về chuyện nhạy cảm, mình đã từng rất là choáng ngợp khi mà mình đi ăn ở McDonald's cùng với hai người bạn nam. Hai bạn đó bắt đầu nói về chuyện tế nhị trước mặt mình và trong một chỗ đông người như ở McDonald's. Chuyện là khi mà bọn mình bước vào McDonald's để mua đồ ăn á thì mọi thứ ok. Khi đó bọn mình ngồi ở gần bàn của một nhóm các em gái trung học cơ sở. Mọi thứ bắt đầu kỳ cục khi mà một trong hai bạn hỏi là mày đoán xem mấy bé đó bao nhiêu tuổi rồi, thấy có gì đó không ổn rồi. Dĩ nhiên là ngay sau đó thì câu chuyện nó lái sang cái chuyện tế nhị đó. Nào là quan hệ với hai người bạn gái trước đây của anh trai, hay là các tư thế yêu thích quan hệ khi bạn gái đang trong thời kỳ kinh nguyệt. Kiểu như lúc đó mặt mình chắc là đỏ bừng lên và không biết nói gì, tại vì lúc đó chỉ có 3 đứa bọn mình đi ra ngoài ăn thôi. Và kiểu vừa sốc vừa hét vừa bối rối mà trái ngược mà không biết là phải nói cái gì. xong rồi lúc đó mình chỉ kịp thốt lên một câu là ê, tao là con gái châu Á đó. Thì câu trả lời mà mình nhận được đó là nó giống như là mỗi ngày mày phải ăn và đi vệ sinh thôi mà. Ok, kệ để hai bạn đó nói. Hai bạn đó mới quay sang hỏi mình là Châu, mày có chuyện gì hay ho về cái chuyện đó đó, kể cho tụi tao nghe đi. Hết. Thực sự là lúc đó mình cứng họng luôn. Mình bảo là không, mình không có gì để kể trong cái vấn đề này hết. Cứ mỗi lần mà đi chơi với hai bạn đó mà không có bạn nữ khác, hai bạn đó sẽ nói về cái vấn đề đó, y như kiểu mình cũng một trong những thằng đàn ông khác vậy á, không có coi mình là con gái. Vài lần thì mình cũng quen, cho nên mỗi lần mà hai bạn đó bắt đầu câu chuyện thì mình cũng coi như đó là tiết học giáo dục giới tính thôi. Nhìn chằm chằm, cái này nói về người Việt Nam. Trước giờ không có nhận ra điều đó. Đợt hè vừa rồi mình có một người bạn từ Phần Lan đến chơi. Khi mà đi cùng với bạn đó mình mới cảm nhận được rõ cái sự tò mò của người Việt Nam. Bọn mình đi đâu là mọi ánh mắt đổ dồn về phía bạn đó, đến mức mà làm gì cũng thấy ngại luôn á. Và cái người mà bị nhìn á, người ta không phải thích sự chú ý đâu nha. Bạn đó liên tục nói với mình là bạn đó quá quen với cái việc này ở châu Á. Nhiều khi bạn đó chỉ muốn hỏi là rốt cuộc thì tôi có thể giúp gì được cho bạn hay không, mà tại sao bạn cứ nhìn tôi chằm chằm như thế. Nó rất là buồn cười khi mà ngày hôm đó bọn mình kiểu hết xăng
xong đang dừng xe ở ngã tư á, mấy xe đi qua luôn, họ ngoái hẳn đầu lại nhìn, kể cả lái xe, kể cả người ngồi sau, ngoái đầu lại nhìn không để ý đường đi luôn. Mình thì chỉ thấy buồn cười thôi, nhưng mà nghĩ kỹ hơn thì nó là một phần của văn hóa tò mò và hay để ý tới chuyện của người khác, đúng không? Khi mà ở Việt Nam bạn làm gì bạn cũng cảm giác là ai đó đang nhìn hay là đang đánh giá mình, thì nó nằm trong một phần của văn hóa luôn. Mình cũng không biết nói như thế nào, bọn mình thì quen rồi đúng không, nhưng mà người nước ngoài thì họ không quen như thế. Nụ cười, cái này cũng là về người Việt Nam. Đây là một điểm cộng to đùng dành cho người Việt Nam. Mình để ý thấy trong trường mình cũng như so với cộng đồng ở Sing á, người Việt Nam lúc nào cũng cười với mọi người xung quanh với tần suất cao nhất, cao hơn hẳn so với những bạn từ nước khác đến. Cái việc đó nó thể hiện rõ khi mà mình đi làm ở hai nhà hàng. Một nhà hàng bán đồ ăn Tây kiểu sang trọng, kiểu fine dining. Một nhà hàng Nhật Bản, mọi thứ rất là đơn giản, nhiều phần là tự phục vụ. Bất kể ở đâu mình đều thấy người Việt Nam lúc nào cũng nở nụ cười với khách hết. Những bạn khác như Ấn Độ hay là người Singapore, các bạn không có cười nhiều như là người Việt Nam. Trong cái nhà hàng Tây mình làm lâu hơn á, có rất là nhiều lần mà mình thì cứ cười như kiểu một quán tính, cứ thấy khách hàng là cười thôi, cười tươi lên. Kể cả những người khó tính nhất và những người khách quen mà hay đòi hỏi cái này cái kia á, nhiều người hỏi chuyện, hỏi tên, rồi hỏi học hành trường nào các thứ. Trước khi họ ra về, lúc nào họ cũng lại vỗ vai và dành cho mình một câu, đó là hãy giữ nụ cười đó nhé. Thì mình nghĩ cái nụ cười này, cái nụ cười của người Việt Nam này, nó là một điều rất là đặc biệt và nó mang lại rất là nhiều lợi thế cho bạn. Dĩ nhiên là cũng tùy trường hợp, nhưng mà trong cái ngành dịch vụ như mình nói, hay là trong giao tiếp thông thường, thì cái nụ cười đó nó sẽ giúp bạn rất là nhiều, tạo được rất là nhiều thiện cảm. Cho nên cứ cười nha. Ok, hy vọng là bạn thích video ngày hôm nay và hy vọng nó sẽ có ích. Mình sẽ tiếp tục với những kiểu video này, bởi vì chắc chắn là ở mỗi nơi mà mình đến nó sẽ có nhiều điểm thú vị để có thể chia sẻ cho các bạn. Cho nên hẹn gặp lại các bạn. Bye!